Ai Cập là một trong những đế chế hùng mạnh và hùng mạnh nhất. Nó được biết đến với sự giàu có và văn hóa của nó. Người Ai Cập cổ đại là những kiến trúc sư, kỹ sư và nghệ sĩ lành nghề và họ đã tạo ra một số tượng đài và tác phẩm nghệ thuật ấn tượng nhất trong thế giới cổ đại. Họ đã xây dựng những kim tự tháp đồ sộ, đền thờ và các công trình công cộng khác để làm biểu tượng cho quyền lực và nền văn minh của họ. Người Ai Cập cổ đại đã phát triển một nền văn hóa và kinh tế phức tạp chủ yếu dựa vào thung lũng sông Nin màu mỡ chảy qua trung tâm đất nước. Người Ai Cập rất giỏi trong việc quản lý lũ lụt hàng năm của sông và sử dụng hệ thống thủy lợi để phân phối nước cho các cánh đồng của họ. Điều này cho phép họ sản xuất những loại cây trồng dư thừa có thể trao đổi để lấy hàng hóa và dịch vụ khác. Trung tâm của đế chế này là một nữ hoàng thông minh và lôi cuốn tên là Cleopatra. Cô lên ngôi ở tuổi 18 sau cái chết của cha cô, Ptolemy 12, vào năm 51 trước công nguyên. Cô được biết đến với sự bảo trợ cho nghệ thuật và cung điện của cô là nơi có nhiều nghệ sĩ, nhà văn và học giả nổi tiếng thời bấy giờ. Bản thân Cleopatra là một học giả và nhà thơ và thông thạo nhiều ngôn ngữ, bao gồm tiếng Hy Lạp, tiếng Ai Cập và tiếng Latin. Cô cùng nhau cai trị Ai Cập với tư cách đồng nhiếp chính với em trai 10 tuổi của mình, Ptolemy thứ 13, cũng là chồng cô. Điều này rất phổ biến trong văn hóa Ai Cập. Tuy nhiên, mối quan hệ của họ ngay từ đầu đã đầy căng thẳng và xung đột. Các cố vấn của anh trai cô hầu hết đều là hoạn quan, nắm giữ một lượng quyền lực đáng kể và thường thao túng cậu hoàng đế chống lại em gái mình. Họ coi Cleopatra là mối đe dọa đối với quyền lực của họ và bắt đầu âm mưu chống lại bà gần như ngay lập tức. Cleopatra nhận ra tình hình căng thẳng và hiểu rằng sự thống trị chung không thể kéo dài. Đó sẽ là cô ấy hoặc anh trai cô ấy. Trong nỗ lực củng cố quyền lực của mình, Cleopatra bắt đầu có những bước đi để gạt anh trai mình ra ngoài lề. Bà nhận được sự ủng hộ của người dân Ai Cập, những người coi bà là một nhà lãnh đạo có năng lực và ngày càng bất mãn với các cố vấn của Ptolemy. Tuy nhiên, sự ủng hộ của dân chúng chẳng có ý nghĩa gì vì cuối cùng, các quý tộc và chính trị gia có ảnh hưởng sẽ có nhiều quyền lực hơn. Họ khiến Pharaoh cách chức Cleopatra, buộc bà phải lưu vong ở Alexandria khi Ptolemy tuyên bố mình là người cai trị duy nhất của Ai Cập. Có nhiều giả thuyết khác nhau về lý do tại sao Ptolemy không giết Cleopatra mà thay vào đó chỉ trục xuất bà khỏi Ai Cập. Một khả năng là anh ta có thể đã do dự khi thực hiện một hành động cực đoan như vậy đối với chính em gái mình, đặc biệt vì nó có thể bị coi là vi phạm các giá trị truyền thống của Ai Cập. Tuy nhiên, có lẽ đó không phải là quyết định của anh ấy mà là quyết định của cố vấn trưởng của cậu bé Pharaoh, Pothinus, một thái giám có ảnh hưởng lớn cũng từng phục vụ cha cậu với tư cách là cố vấn. Vào năm 48 trước công nguyên, Cleopatra trở lại Ai Cập cùng với một đội quân đang tìm cách giành lại vị trí xứng đáng của mình trên ngai vàng. Cô đổ bộ cùng lực lượng của mình tại thành phố cảng Pelusium, nơi nằm dưới sự kiểm soát của lực lượng Ptolemy. Trong một loạt trận chiến, lực lượng của Cleopatra đã chiếm được thành phố và đánh bại quân đội của Ptolemy. Lực lượng của Ptolemy tập hợp lại và có thể chiếm lại thành phố Alexandria. Cuộc xung đột còn lâu mới kết thúc và cả hai bên đều tranh giành quyền lực. Trong khi đó, ở đế chế La Mã, Julius Caesar vĩ đại đã đánh bại Pompey, chính khách nổi tiếng của Rome, trong trận Phaseus. Pompey sau đó buộc phải chạy trốn sang Ai Cập để cố gắng cứu mạng mình. Pompey trước đây đã cho vương quốc Ai Cập vay một số tiền lớn và ông cảm thấy rằng Pharaoh đang mắc nợ mình. Anh ta kêu gọi Pharaoh giúp đỡ anh ta trong cuộc đấu tranh chống lại Julius Caesar. Tuy nhiên, Ptolemy biết rằng Pompey là kẻ bại trận và với cuộc chiến chống lại Cleopatra của chính mình, ông không có tư cách giúp đỡ người khác chiến đấu trong cuộc chiến của họ. Trên thực tế, anh ta cần sự giúp đỡ để chống lại Cleopatra. Vì vậy, ông ta đã phản bội chính khách La Mã Pompey và khi Julius Caesar đến triều đình của ông ta đã tặng chiếc đầu của Pompey như một món quà cho Caesar. Trước sự ngạc nhiên của Pharaoh, Caesar vô cùng tức giận khi nhìn thấy đầu của Pompey. Mặc dù Pompey là đối thủ của ông, nhưng ông vẫn là người La Mã, Ai Cập và La Mã hòa bình với nhau. Caesar không đánh giá cao hành vi của Pharaoh khi giết một vị tướng La Mã được kính trọng một cách thiếu tôn trọng như vậy. Anh ta từ chối giúp đỡ Ptolemy chống lại em gái mình và tìm cách gặp Cleopatra trước khi quyết định gây chiến chống lại cô ấy. Pharaoh đã bắt giữ Caesar tại nhà và nói với ông rằng ông sẽ không thả cho đến khi ông đồng ý chiến đấu chống lại Cleopatra. Ngay khi Cleopatra phát hiện ra Julius Caesar, vị tướng quân đội vĩ đại của La Mã, đang ở Ai Cập, bà đã cải trang thành một người hầu và lẻn vào nơi ở của Caesar để giải thoát cho ông ta. Cô đã sử dụng sức thu hút và sự hiểu biết chính trị của mình để giành được sự ủng hộ của Caesar. Caesar biết rằng hòa bình rất quan trọng ở Ai Cập vì ngũ cốc và các loại thực phẩm khác được nhập khẩu vào La Mã từ chính nơi này. Do các cuộc chiến tranh gần đây ở Ai Cập, nguồn cung bị gián đoạn, gây ra bạo loạn lương thực ở Rome. Caesar muốn giải quyết vấn đề này cho nền cộng hòa của mình. Anh đứng về phía Cleopatra khi cô đánh giá anh không chỉ trưởng thành và có năng lực về mặt chính trị hơn anh trai cô mà còn vì sự quyến rũ và xinh đẹp của cô. Hai người ngày càng thân thiết và yêu nhau. Do đó, mối quan hệ giữa cô và Caesar vừa mang tính chính trị vừa mang tính cá nhân. Caesar là một thiên tài quân sự và lực lượng của ông đã giúp quân đội của Cleopatra bao vây Alexandria và họ đã chiếm được thành phố sau vài tháng chiến đấu. Trong cuộc vây hãm Alexandria, Ptolemy đã thiệt mạng trong trận chiến, có thể bị chết đuối ở sông Nin theo nhiều báo cáo.
Cleopatra nắm toàn quyền kiểm soát Ai Cập, còn Caesar quay trở lại Rome để giải quyết tình trạng bạo loạn lương thực đã gây ra một cuộc nổi dậy lớn trong thành phố. Vị tướng đáng tin cậy của ông, Mark Antony, đã không giải quyết được vấn đề. Caesar khẳng định toàn quyền kiểm soát, tuyên bố mình là nhà độc tài cho đến khi Rome có được sự ổn định. Ông đã có thể giải quyết vấn đề thiếu lương thực một cách nhanh chóng vì hiện nay ở Ai Cập đã có hòa bình và ngũ cốc có thể được nhập khẩu dễ dàng mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Mặc dù Caesar đã giải quyết được vấn đề, nhưng vị trí nhà độc tài tạm thời của ông được Thượng viện phê chuẩn ngày càng trở nên lâu dài và ông vẫn tiếp tục giữ chức vụ này ngay cả khi cuộc khủng hoảng đã qua. Điều này, cùng với mối quan hệ của ông với nữ hoàng Ai Cập nước ngoài Cleopatra, không được lòng các thượng nghị sĩ quyền lực ở Cộng hòa La Mã. Nhiều thượng nghị sĩ lo lắng rằng Caesar đang trở nên quá quyền lực và cuối cùng sẽ biến Rome thành một chế độ quân chủ hoặc độc tài. Họ cũng lo ngại về cách Caesar sử dụng quyền lực của mình để làm suy yếu quyền lực và đặc quyền truyền thống của Thượng viện cũng như các thể chế chính trị khác. Vì vậy, Julius Caesar đã bị một nhóm thượng nghị sĩ ám sát vào ngày 15 tháng 3 năm 44 trước công nguyên. Tin tức đến tai Cleopatra và bà bị tàn phá, cả về mất mát cá nhân lẫn chính trị. Cleopatra quyết tâm liên minh với La Mã một lần nữa vì bà hiểu rằng La Mã là cường quốc thống trị thế giới Địa Trung Hải vào thời điểm đó. Và liên minh với La Mã sẽ rất quan trọng đối với an ninh và thịnh vượng của Ai Cập. Cô lo sợ cuộc xâm lược của người La Mã trên đất nước của mình và mối quan hệ của cô với Caesar đã đảm bảo điều đó sẽ không xảy ra. Khi Caesar đã ra đi, cô chuyển sang phương tiện khác. Cô liên kết với Mark Antony, một trong những đồng minh và tướng lĩnh thân cận nhất của Caesar, để bảo vệ ngai vàng của chính mình và bảo vệ Ai Cập khỏi sự can thiệp của La Mã. Năm 41 trước công nguyên, Mark tới Ai Cập để gặp cô và đàm phán thành lập liên minh. Cleopatra đã đến một cách nổi tiếng trong một màn trình diễn ấn tượng, chèo thuyền xuôi dòng sông Nin trên một chiếc xà lan được trang trí bằng những cánh buồm vàng và tím, với những người hầu ăn mặc như thần tình yêu đang quạt cho bà. Antony bị mê hoặc và cả hai bắt đầu một mối tình say đắm kéo dài đến hết cuộc đời. Cleopatra sử dụng ảnh hưởng của mình đối với Antony để tiếp tục các mục tiêu chính trị của mình. Cùng nhau, họ thành lập một liên minh chống lại Octavian, người không ai khác chính là con nuôi của Caesar. Tuy nhiên, danh tiếng của Antony đã bị tổn hại khi ông ly dị người vợ La Mã để cưới Cleopatra và sinh ra nhiều đứa con với bà. Điều này khiến ông dường như trở thành con rối của nữ hoàng nước ngoài. Vào năm 31 trước công nguyên, Octavian tuyên chiến với Antony và Cleopatra và quân đội của họ gặp nhau trong trận Actium ở Hy Lạp. Cleopatra là một chính trị gia và chiến lược gia tài ba nhưng bà có ít kinh nghiệm quân sự. Antony lãnh đạo quân đội, nhưng khả năng phán đoán của ông bị lu mờ bởi tình yêu dành cho Cleopatra và thói quen uống rượu quá mức của ông. Lực lượng hải quân của Octavian vượt trội hơn nhiều và ông đã vượt qua lực lượng của Antony, vốn đã suy yếu vì bệnh tật và đào ngũ. Trong trận chiến quyết định, Cleopatra và hạm đội của bà quan sát từ một khoảng cách an toàn trong khi lực lượng của Antony bị tiêu diệt bởi chiến thuật vượt trội của Octavian. Thấy tất cả đã mất, Cleopatra ra lệnh cho các tàu của mình bỏ chạy và Antony đi theo sự dẫn dắt của bà. Trận chiến là một thất bại nặng nề đối với liên minh của họ và họ buộc phải rút lui về Alexandria, Ai Cập. Octavian truy đuổi họ và sau một cuộc bao vây kéo dài vài tháng, quân đội của Antony bắt đầu bỏ rơi ông, trong khi người của Cleopatra bắt đầu quay lưng lại với bà. Vào tháng 8 năm 30 trước công nguyên, Antony nhận được những báo cáo sai lệch rằng Cleopatra đã tự sát và vì tuyệt vọng, ông đã tự kết liễu đời mình. Khi Cleopatra biết được cái chết của ông, bà quyết tâm cùng ông sang thế giới bên kia. Theo truyền thuyết, Cleopatra đã sắp xếp để mang đến cho bà một con rắn độc trong một giỏ quả sung. Sau đó, cô để con rắn cắn mình và cô chết vì chất độc. Cái chết của bà không chỉ đánh dấu sự kết thúc của Cộng hòa La Mã và sự khởi đầu của đế chế La Mã mà còn là sự kết thúc của triều đại Ptolemaic. Triều đại đã cai trị Ai Cập kể từ cái chết của Alexander Đại Đế vào năm 323 trước công nguyên. Sau khi bà qua đời, Cleopatra trở thành huyền thoại và biểu tượng cho quyền lực và sự độc lập của phụ nữ. Bà đã được miêu tả trong vô số tác phẩm nghệ thuật, văn học và văn hóa đại chúng, vì cuộc đời và di sản của bà vẫn tiếp tục truyền cảm hứng cho mọi người ngày nay.